matin, faute d'électricité, on va le faire cet après-midi. Alors, on va parler un peu du rachis. Surtout pour montrer des images normales. Parce que pour les images anormales, vous verrez, je suis très court, que je ne fais pas beaucoup de choses pour faire simple. Essayez de faire simple. Bien. Alors, simplement, un petit rappel embryologique pour comprendre ce qui se passe. L'embryon au départ, vous imaginez un hamburger avec 3 feuillets. Et du fait du développement autour de la plaque neurale, il y a une fermeture du dos à partir de la partie médiane de l'embryon pour se terminer vers le pôle céphalique et le pôle caudal de l'autre côté. Et on comprend, rien qu'en regardant ce schéma, que les grosses anomalies au niveau du rachis vont se trouver au niveau du pôle céphalique et au niveau du pôle caudal. Et que ces anomalies-là, à 45 jours, vous voyez là on est à 21 jours, à 45 jours, le rachis complet est fini. Như vậy trong cái tuổi thai mà còn cỡ 12 đấy là cái thương của nó thành công rồi. Et quand on fait de la prévention avec de l'acide folique pour la prévention des anomalies du dos, il faut que la prise d'acide folique soit très précoce. Như vậy thì thầy nhắc đi nhắc lại để mà đạt cái bất thương này là họ đã hình thành trong cái quá trình sớm của phôi thai rồi. Deuxième chose, c'est l'ossification du rachis ne se fait pas tout en même temps. Elle se fait d'arrière en avant, à partir de 11-12 semaines, des cervicales vers le sacrum et des dorsales basses vers les dorsales vers les deux extrémités, c'est-à-dire cervicale et sacrée. Et l'ossification au premier trimestre se fait des cervicales au sacrum. Au premier trimestre, c'est dans ce sens-là, et au deuxième trimestre, c'est de façon centripète, c'est-à-dire du milieu vers le bas et vers le haut. Như vậy thì kỳ vấn đề thứ nhất của cái cuộc sống của thân sinh nó tức là sự khác của vấn đề thứ hai là cái cổ khóa. Khi cái cổ khóa thì nó bắt đầu từ tuần thứ 11 của 12 của thai kỳ và nó từ cổ khóa từ cổ cho đến là sinh tủ. Alors, au premier trimestre, l'intérêt de voir le dos, c'est pas tellement, ce sont les signes indirects qu'on va rechercher sur les anomalies. On en a parlé un peu hier. Et au premier trimestre, c'est difficile. Par contre, au deuxième et au troisième trimestre, il est important de bien suivre la colonne vertébrale sur toute sa longueur. Đối với cái khảo sát về cái cuộc sống thì trong cái vị một thai kỳ thì nó chưa có đầy đủ và ở vị 2 đến vị 3 thì cuộc sống thường khảo sát đầy đủ tất cả các bất thường nếu có thì khảo sát đầy đủ rồi thì Alors je vais vous montrer quelques images très précoces, hein, entre 9 et 11 semaines. Vous voyez, aux alentours de 8-9 semaines, le rachis il est quasiment horizontal. Ce n'est qu'après qu'il va faire cette courbure, à la fois la courbure dorsale, puis la contre-courbure lombaire et sacrée.
Tức là cái trong quỷ mô và lá cái đấy cái hành vi thái tạo luôn cái mô sống nó ăn cái đó cái đột công của nó chưa có và đầy đủ. Et il faut faire attention de ne pas prendre la vésicule utéline pour une anomalie. Quelquefois, elle est plaquée contre le dos. Il faut faire attention. La vésicule utéline, quelquefois, elle est plaquée le long du dos du bébé. Il ne faut pas le prendre pour une anomalie. Tức là mình cảm giác thì cái túi nước hoa đôi khi nó dính vào cái phần lưng đó là không phải là bất thường, nó nhìn nhau là bất thường. Là, je passe. Un petit peu plus tard, à 9 semaines, vous voyez, le dos commence à avoir cette courbure sur l'ensemble du rachis. Thời gian nó khoảng 9 tuần nên bắt đầu thấy cái lưng xuất hiện cái lưng cắm sinh lý tương đương. Vous voyez, au départ c'était horizontal, maintenant ça commence à prendre la courbure. Et on peut être incliné à 11 semaines. L'exploration se fait sur le plan sagittal et non pas sur le plan transversal, justement pour voir cette courbure. Voyez. Avant, on passe, et après, vous voyez, on voit bien la courbure du rachis. Et voilà, comme je disais tout à l'heure, attention à la vésicule utéline qui peut être plaquée contre le rachis et pas être pris pour une anomalie. Un petit peu plus tard, vous voyez, un petit peu plus tard, on commence à voir le canal médulaire. La fosse postérieure, on peut voir à 11-12 semaines, on en a déjà parlé. Et vous voyez, à 12 semaines, le dos, on a quasiment la courbure, c'est une courbure régulière, avec le début de la contre-courbure sacrée. Et à 12 semaines, on tombe sur le fameux cliché de référence qui sert à la mesure de la longueur granulodale. Et dans la meilleure des situations, c'est d'avoir le rachis en arrière et tous les critères de la longueur granulodale avec, vous voyez ici, la petite contre-courbure sacrée qui commence à apparaître. L'exploration du rachis à 12 semaines ne peut se concevoir qu'en associant l'exploration de la fosse postérieure sur le plan sagittal en comptant, comme je disais, 1, 2, 3, 4. Alors, après 12 semaines, aux alentours de 13-14 semaines, bon, ça peut être intéressant d'utiliser le 3D simplement pour comprendre un petit peu ce que l'on voit. Normalement, vous voyez, en reconstruction, on voit bien le rachis lombaire. Au niveau dorsal, on voit bien. Mais vous voyez, l'ossification au niveau sacré n'est pas faite encore, donc on ne la voit pas. Et ce qu'on voit ici, c'est les corps vertébraux et les lames qui doivent être parallèles les unes par rapport aux autres. Le corps vertébral et les lames. Vous voyez le corps vertébral et les lames de part et d'autre ici. Je vais le montrer sur un autre cliché. Vous allez voir là.
comme référence, la petite étoile, c'est le corps vertébral, on voit ici. Et de part et d'autre, les lames, sous les formes de deux petits points. Như vậy là bên thẳng ánh sáng nên sẽ thấy các điểm của một tổ hợp và hai bên một bên là điểm của một lá một rộng. Như vậy bên các sáng trắng thì đây là sáng trắng dọc chính giữa, đây là gần như phải gần như bên trắng như thế là ba cái dãy của này là cái điểm của sân khấu sống. Et d'emblée, ce qui est remarquable, c'est que à partir de, on va dire, 13 semaines, sur toute la période de la grossesse, on va toujours retrouver les mêmes éléments, c'est-à-dire le corps vertébral et les deux lames qui forment une espèce de triangle de 3 points. Les deux lames, comme ça, et le corps vertébral sur le plan axial et sur le plan sagittal. On voit ici, si on est bien centré, on ne doit voir que les corps vertébraux. Et si on se décale un tout petit peu sur le côté, ce n'est pas le corps vertébral qu'on voit, mais ce sont les lames. Như vậy là kể từ câu thứ 13 cái điểm là cuối của hai khi là mình sẽ khảo sát cuộc sống và khi khảo sát cuộc sống mình sẽ luôn thể được ra đầy đủ ba tham môn của nó từ câu thứ 13, tức là nó sẽ luôn có ba điểm của một và bốn là cuộc sống và hai điểm là bốn, hai điểm làm mặt cuộc sống và hai điểm và ba điểm này là tạo thành một cái hình tam giác. Như vậy là khi mà mình cắt sai ra thì mình cần lưu ý để mà mình cắt điểm dọc như thế này thì mình sẽ thấy được là một cái dãy của cái Voyez, on retrouve toujours, quel que soit le niveau, toujours cet aspect qu'on va retrouver tout au long de la grossesse entre les lames ici, le corps vertébral. Alors, la reconstruction 3D permet de bien les voir. Như vậy là từ câu thứ 13 trở đi nên câu lúc thấy cái bên mặt này và nó thấy được từ xuống dọc như da của cuộc sống ở như là của cổ hay là ngực hay là thắt lưng. Avec un aspect en V, vous voyez l'angle que fait le corps vertébral avec les lames est relativement fermé. Như vậy là cái góc nó tạo được một cái mặt cuộc sống và hai cái điểm của mặt cuộc sống nó tạo một cái góc từ hẹp đến nó tạo thành kiểu đấy như vậy. Alors, qu'est-ce qu'on va pouvoir voir comme anomalie au niveau du premier trimestre? Ce sont essentiellement des anomalies de courbure. Vous voyez, avec là, cette situation, le rachis est complètement déformé. Et vous voyez ici, on est quand même avancé, puisqu'on regarde le pôle céphalique. Ici, correspond à peu près à 12 semaines. J'ai la partie haute, mais la partie basse, je ne sais pas où elle est. Như vậy thì những bất thương của xương cột sống nó có thể áp dụng từ ở quy mô các tay đủ là những bất thương liên quan đến cơ cấu sinh lý của cuộc sống. Về trên con này. On regarde en arrière. Attends, bouge pas. Bouge pas. Hop, hop. Là. Đây là về xương cơ quan cuộc sống nó không dịu dàng, vì cuộc sống nó dịu dàng. Ở đây là một cái hình ảnh thái khác. Ở đây là mọi người thấy là từ câu của anh như ở đây. Đây là cái vùng nhảy của anh, đây là cái vùng ngực. Nhưng mà phần còn lại như đây thấy là Et donc, lorsqu'on parle d'anomalie de courbure, vous voyez la reconstruction 3D fermée, vous voyez là il m'en manquait un bout, en fait le dos était complètement latéralisé sur le côté, et on voit bien, vous voyez la partie haute, et puis sur le côté, le dos, vous voyez, est complètement déjeté sur le côté. Như vậy là để hình ảnh hai đến nay mình thấy là cái đầu ở đây, con ngực ở đây, con dưới này mình thấy như thế không phải là bên nó không có, mà là bên nó dị dạng rồi là con một bên nên nó không mang đến một cái mặt khác của bên đường và cái thải đá ba đây là sẽ cho mình thấy được cái phần đầu, cái phần ngực, nhưng mà phần lưng và phần đầu rồi đến con là chỉ đẹp đèo con một bên ở đây, thì đây là cái cái thải đá ba đây. Thấy rất là rõ dị dạng của cuộc sống. Vous voyez, hein? Et donc au premier trimestre, il y a la possibilité de dépister dans une certaine mesure ce qu'on appelle le spina bifida ou des dysraphies rachidiennes. Như vậy là trong kỳ bộ anh có thể phát hiện các cái dị dạng của cuộc sống như là tập dạng của cuộc sống hoặc là cái tập Alors, quels sont les signes d'appel qui peuvent indiquer qu'il y a une anomalie au niveau du dos? Je vous l'ai dit avant-hier,
ce sont des signes directs et des signes indirects. Et c'est surtout les signes indirects que l'on va repérer. Thì việc hạn nó giúp cho bên phát hiện được về di truyền của cuộc sống thì họ có thể là các cái dấu hiệu giảm tiếp hoặc là các cái dấu hiệu trực tiếp của cuộc sống nhưng mà chủ yếu là các cái dấu hiệu giảm tiếp cho nên có thể theo dõi đạt được hơn. Anomalie au niveau de la taille du bit est plus petit que le terme voulu. Au niveau de la fosse postérieure, la disparition de la clarté intracérébrale, c'est-à-dire on ne voit pas le quatrième ventricule. Ici, vous voyez, quand on compte 1, 2, 3, il en manque un. Et ce qui manque, c'est le quatrième ventricule. Như vậy các cái dấu hiệu giảm tiếp nó tạo biểu đồ về bất thường về cái sự liên quan đến sự tạo thành của cái sự cuộc sống cái kế hoạch chính là thứ nhất là ở trong 6 năm nhưng mà trong đó thì được đưa ra thể nó nhỏ hơn nhiều so với tuổi hai thực tế của cái hai đó. Hay là thứ hai là khi mà các người ta đi tăng nhập nhiều có cái không nhận của thì không thể bị đủ và thực tế để nặng hơn bố thì cô Oui, on a ici que le encéphale, on a ici la fosse postérieure, et le quatrième ventricule, on ne le voit pas. Donc, c'est ce qui avait été décrit par Chaoui et Benoît. Donc, vous voyez, ça c'est le normal. On voit ici le télencéphale, le quatrième ventricule, la fosse postérieure et la nuque. Là, ce quatrième ventricule ici disparaît avec une projection en arrière de tout le cerveau et reculé en arrière avec disparition du quatrième ventricule. Vous voyez là, on ne voit pas toutes les structures que l'on a là, on ne les voit pas bien comme il faut. Đây là cái mặt mặt các sagittal có cái vùng màu sáu thương thì mình sẽ thấy được cái vùng bị dài cấu trúc theo dạng cột khác nhau ở đây. Nhưng mà cái này là cái trạng thái như thương nên mình không thấy được khi mà có chuyện nặng cũng được đấy mà có không thấy được đấy thì là nặng thương. Et donc, on va rechercher les signes directs, comme ici l'anomalie, vous voyez. Là, il y a une anomalie de la partie basse. Et quelquefois, on va voir le signe direct, il va falloir absolument rechercher les signes indirects. Ou lorsqu'on voit les signes indirects, il faut rechercher les signes directs. Như vậy thì đó là hai cái dấu hiệu nhận biết tức là được định lượng được với nhau và các cái bất thường các cái tổn thương tâm và có ở màu sau lên sagittal còn những hiệu thực tế thì mình có thể thấy là được cái bất thường ở ung thư ở đây nếu như các cái trường hợp này ung thư vô cùng vậy hoặc là mình thấy được cái dấu hiệu giảm tiếp thì mình sẽ đi tìm các cái dấu hiệu thực tế của ung thư ở đây hoặc là nếu mà ngay từ đầu mình thấy được cái ung thư thực tế ở đây thì mình sẽ quay ngược lại đi tìm xem thử là các cái dấu hiệu giảm tiếp những con này là còn ung thư đang theo hay không. Avec le dernier signe dont on a parlé, hein, c'est le côté parallèle des formes de Bichat. Vous voyez, c'est vraiment parallèle et tout le système moyen de l'étage moyen est reculé en arrière dans la fosse postérieure. Donc đây là một cái bất thường khác tức là hai cái thẻ đi sang nó song song với nhau tức là các cái cấu trúc não thì có nhiều sau não và bị kéo cùng ra đây thì màu sau. Alors, au deuxième trimestre, Ở quý 2 l'exploration du rachis se fait sur 3 axes, sagittal, axial et frontal. Et c'est essentiellement l'axe axial et sagittal qui servent de référence. nên là các cái bộ phận hai nhiều quý 2 là trên cả ba mặt khác nhau nhưng mà chủ yếu nó mặt mát yếu của nó là ASEAN và Sagittal. Et pour chaque étage, on a exactement la même technique, que ce soit l'étage cervical, dorsal ou lombaire, ou sacré. Và của cái bộ tâm của cuộc sống là tâm cổ, tâm lăng, tâm lưng hay là tâm cung thì mình sẽ có một cái kỹ thuật khảo sát như nhau. Voilà, l'axe sagittal, axial et frontal. Donc, comme je vous le disais tout à l'heure, à partir du deuxième trimestre, la courbure générale du dos va changer avec la contre-courbure cervicale,
la courbe, la lordose dorso-lombaire et la contre-courbure sacrée. Vậy sáng thì thấy cái tương cong sinh lý của cuộc sống nó đang phát triển hơn nữa, mình sẽ thấy được là cái tương cong được các lực của cuộc sống cổ, tương cong được các sai của cuộc sống được, tương cong được các lực của cuộc sống tương công. Et donc, en plan axial, quel que soit le niveau, on voit mieux là que là, quel que soit le niveau d'exploration, on retrouve toujours sur le plan axial les 3 points. Vous voyez ici, au niveau du diamètre du périmètre abdominal transverse, les 3 points. Au niveau un petit peu plus haut, au niveau thoracique, pareil, le cœur est là. Au niveau cervical, pareil. Au niveau pelvien, on retrouve ici le même aspect. Et au niveau abdominal, le même aspect. Ces 3 points, c'est quel que soit le niveau d'examen axial du rachis, c'est toujours la même chose. Toujours la même chose. Cái trên này là rộng hơn, thế nên là cái độ ngại của nó nên đây chỉ trên này đi đối với cuộc sống với mặt cách ASEAN là những thứ nào cũng lại có lúc phải được các cái điểm của thân của hai cái mặt của hai bên và đối với một thân nào nó luôn phải được cái hình ảnh này từ cổ đến ngực hay là năng lực hay cái đầu trên cái khả năng của ASEAN nên luôn phải được các cái điểm này tương đương. Alors, il y a des petites variations en fonction de l'étage, tout simplement parce que les vertèbres n'ont pas toutes la même forme. C'est ce qu'on va voir. Donc, au niveau cervical, j'ai essayé de vous mettre à la fois le plan axial et le plan sagittal pour pouvoir vous retrouver en même temps. Donc, au niveau cervical, vous avez ici le canal médulaire, les 2 lames qui paraissent un petit peu plus étalées et le corps vertébral. Về đầu một tâm bên trên thể cá thì một quả đó nhưng mà đối về một tâm nó không là cổ hay là từ trên xuống dưới thì cái cá thì nó bên phải nó có thể hơi khác nhau một chút vì bản thân nó độ sống cổ và độ sống của một tâm nó trên dàn nó cũng là khác nhau thôi. Đối với tâm cổ sống cổ thì mình sẽ thấy được là hai cái mặt cá là dàn tăng nhạc về dàn như thì này tôi về cái tâm cổ sống thì được ở đây nên một tâm mình sẽ cảm giác là ASEAN và Sagittal. On fait attention à regarder dans tous les corps vertébraux le pouvoir. On fait attention à regarder le plan musculaire et cutané. Et la peau est là, on a les muscles. La peau. Et à l'intérieur, le tronc, la base du tronc et le début de la moelle épinière. Về đây là đến hình mà các ASEAN trên đây là sơ đồ còn lại đây là cái xương của cổ và trung tâm là cái thủy cổ các ngang đây đây là cả cái cơ cả cái sống của cổ và cái môi này là lớp da đây là ASEAN đây là không nhiều không nào không đâu ăn nào đâu kiểu sang đây là thủy cổ. Voilà, au niveau cervical. Ah, pardon, excusez-moi, je le faisais dans l'autre sens. Au niveau dorsal, on retrouve sur la faciale les lames qui paraissent un petit peu plus petites avec le corps vertébral. Voilà les lames. Vous voyez, au plan de coupe, il passe au-dessus du corps vertébral. Donc je ne vois que les lames, donc comme ça, et de part et d'autre, au niveau dorsal, on voit le départ des côtes. ในส่วนในโครงสร้างต้นเดิมที่เป็นโครงข่ายจากประเทศอาเซียนภาษาที่ได้ที่เริ่มต้นที่เราเทหกขันเลยก็มอยในหางด้านท้ายเป็นมันน้ำhai bên thì sáu không có sòng còn tìm được thế nên không thể là tìm bắt đầu của cái xương xương nó đi ra của đêm nên chỉ đấy là âm của chúng mình. Voilà pour le corps vertébral. Et à l'intérieur, on voit la moelle épinière et on est tout de suite, je vais dire, attiré par l'aspect particulier que peut représenter la moelle épinière. C'est que ce qui va la différencier un petit peu plus bas au niveau du canal du cône médulaire,
c'est que ça fait un aspect de triple feuillet. Vous voyez, 1, 2, on voit pas très bien le troisième. Mais tout simplement, c'est la moelle épinière, il y a le canal bibulaire à l'intérieur qui donne un écho ici à l'intérieur. C'est ce qui permet de dire ça c'est de la moelle. Plus bas, on va voir lorsqu'il y a des anomalies, la disparition de ce petit aspect est très important parce que ça veut dire que la moelle perd son aspect normal. Tân cột sống được các tin bên sẽ thấy được là cái cột sống không thôi là trong cái cột sống bên sẽ khảo sát luôn cả cái tủy sống ở cái tâm lực này là bên sẽ thấy cái là nó rất là đặc biệt, tức là mình có dài khá dài và người này dài tăng ấm ở giữa rồi dài tăng ấm tiếp khi như vậy cái cột của tủy sống ở giữa là nó có cái trung tâm cho nên là nó có cái là dài ấm ở giữa có hai bên là nó tăng nhẹ nên mình nhớ là những cái tổ chức này của tủy sống đây thì đến lúc của mình điều gì nó tùy thì nó phân khu là nó sẽ thế nào cả và nếu mà có cái công thương của tủy sống thì nó sẽ không phải điều cái nạn tương đương nhau bá tới như vậy nữa. Donc au niveau lombaire, exactement la même chose, avec un aspect un petit peu plus particulier, c'est ce qu'on appelle l'aspect des lames qui donne un aspect en point de pagode. Je vous disais tout à l'heure, on a l'impression d'avoir une petite pagode. Vous voyez, ici, là, on a la maison, puis le toit fait cet aspect-là. C'est caractéristique de la coupe axiale au niveau du rachis lombaire. Donc on regarde bien sûr les corps vertébraux, la peau, et à l'intérieur, le cône médulaire. Vous voyez, si on fait une reconstruction en 3D, vous voyez, on voit la courbure sacrée, la courbure dorsolaire, et si j'inclus l'ensemble de la colonne vertébrale, je vois les massifs vertébraux au milieu et de part et d'autre les lattes. Au niveau sacré, pareil. Vous voyez, on voit ici les lames qui prennent un aspect un petit peu particulier, le corps vertébral, et on voit, lorsqu'on est au niveau des ailes iliaques, les deux ailes iliaques qui apparaissent qui donnent des condos. Il faut savoir que l'ossification des pièces sacrées, à 22 semaines, les dernières pièces sacrées ne sont pas ossifiées. Donc on en a 4 à 22 semaines, la 5e apparaît plus tard. L'ossification de la 5e pièce sacrée apparaît plus tard. Vous voyez sur ce cliché-là, 1, 2, 3, 4, et on voit un début de la 5e pièce sacrée qui commence à s'ossifier. Il est important de repérer ce qu'on appelle la charnière lombo-sacrée parce que c'est à ce niveau-là que se termine le cône médulaire. Il se termine un petit peu plus haut, au niveau de L2, L3, mais souvent on voit le phylum terminalé qui descend le long au niveau jusqu'au niveau de la charnière lombo-sacrée.
comme je vous le disais tout de suite, l'ossification est variable en fonction du terme. S1, S2, ça commence aux alentours de 15-16 semaines. Au niveau de l'écomorpho, S3, S4, c'est ossifié, et S5 n'est visible qu'au 3e trimestre. Vậy thì đây lại là điểm của cả về sữa hộp phẩm thay đổi cái theo cái tuổi thai ngày 1 thì có thể được ngày 12 thì được khoảng ngắn 15-17 tuần và ngày 8 thì phải được từ khi bị lá đến sang bị lá. L'étude du cône médulaire, là c'est important. Hein. Il y a plusieurs repères. Donc là, c'est des repères osseux. Mais comme je le disais ce matin pour le rein, moi je crois qu'on repère très facilement le cône médulaire par rapport au rein. Les cavités piéliques sont au niveau du cône médulaire, au 2e trimestre. C'est beaucoup plus simple que de retenir tout ça. C'est vrai, tout ça est vrai, hein, mais le plus simple, vous faites un plan sagittal, vous regardez votre cône médulaire, vous voyez sa partie basse ici, vous voyez, vous le regardez ici. Là, vous tournez à 90 degrés, vous devez voir les reins. Si vous ne voyez pas les reins, c'est que soit vous êtes trop bas ou trop haut et qu'il se passe quelque chose. Như vậy thì bên sau khi khảo sát cuộc sống là bên phải khảo sát hỗ trợ là về nó tầm cung thì nó tùy thì có những cái mốc về con nhân sản về từ thì nó tùy ngang nó sẽ đi ngang ở mức lên sư của tu đến thứ hai hoặc là ngang Je vais remontrer là, c'est plus simple. Vous voyez, la croissance du rachis est plus importante que la croissance de la moelle. Ce qui fait qu'à 8 semaines, la moelle descend pratiquement jusqu'en bas. À 24 semaines, elle s'arrête au niveau de S1, S2 avec le xylème terminal. Et à la naissance, elle est au niveau de L3. Như vậy thì nhìn thì sơ lô này là nhiều hơn ngay cái lúc đâu thì đâu là tạm cung á thì cái tùy là nó được ốp bao bọc gần như là tương đương với lại là cái Là, c'est plus à 15 semaines. Là, c'est plutôt 15 semaines. Nhưng mà đến khi mà kéo thời gian của phát triển thì cái cuộc sống tức là cái sự cuộc sống nó sẽ phát triển nhanh hơn so với cái sự phát triển của tủy sống, cho nên là cái cuộc sống nó rộng ra nhưng mà cái tủy sống thì nó sẽ bị đẩy đi lên cao hơn. Ở đây là phải là 15 tuần chứ không phải là 24 tuần. Thì ngang 15 tuần thì cái chọn tủy nó sẽ ngang mức là khoảng ngày 1 ngày 2 ở đây. Nhưng mà đến ngang khoảng lúc mà sinh ra thì là cái chọn tủy nó sẽ cao hơn và ngang mức là khoảng L3 ở đây. Và một cái cách để mà mình biết cái vị trí của mình gặp tùy những cái này hay nhắc lại là mình chỉ cần phải dùng cái vị trí của mình thôi. Mình cắt ngang mà cắt ngang là sẽ có bộ mình thấy cái bệnh đó mình sẽ gặp lại làm thành cái sao trang thì cái sao trang nó sẽ đi qua đúng ngay và cái gặp tùy về cái nó tùy. Mà nếu mà mình sẵn thấy nó tùy đó mà mình sẽ ngang là mình không thấy cái vị trí của thân tư thì có thể là có không thương hoặc là đến tùy hoặc là đến thân. Vous voyez, on voit bien ici le cône terminal, les 3 feuillets, vous voyez L2, L3 et les pièces sacrées. Donc si on voit ce cône terminal qui descend à 24 semaines jusqu'ici, il faut se poser la question d'une moelle attachée basse. Như vậy là cái tá khi mình thấy cái nặng tương là cái đó tùy đấy nhiều cái đây cái nặng nó sẽ đi ngang khoảng lên 2-3 thì đây là một cái về thì nếu mà mình sâu thì lái nó khoảng 24 tuần nó sẽ gặp tùy này nó xuống đến tầm mức là anh lên 5 ngày một ở đây xuống nó thấp hơn thì lúc bình thường các bạn ở từ tuổi thai đó thì mình phải đặt ra một cái tầm là cái tầm tùy thấp. Donc comme je disais, vous voyez ici, cône terminal, c'est les reins. Cái này cái nhắc lại đó là chọc tầm cung là 2 tầng tư lượng về bề thân và 2 tầng 2 lên ngay Moi, je passe tout ça. Donc là, ça reprend un petit peu. Alors on peut utiliser
utilisé des sondes haute fréquence, hein, qui permettent de voir un petit peu mieux. Vous voyez, comme là, vous voyez, on voit bien le canal annulaire avec la moelle à l'intérieur. Ici, vous voyez l'intérêt de l'enseignement, on voit les fibres, hein, de la culotte de cheval. On les voit bien. Le cône terminal se termine là et on voit bien ces fibres qui vont aller vers, en fait c'est des racines nerveuses, hein, qui vont vers les trous vertébraux. Khi mà mình thả sạc về cuộc sống thì mình phải tìm rõ tùy sống thôi, nhưng mình có thể là đồ do sử dụng cái đôi thẳng thân số cáo nên là chỉ để mình phải rõ tùy và giảm nó đây nó từ đó nó sẽ đi ra các cái. Et donc, vous voyez là, c'est un examen qui avait été fait avec une sonde classique, et on se posait la question d'une petite image là, comme ça, l'écogène, et l'utilisation d'une sonde à haute fréquence a permis de montrer un tout petit kyste au niveau de la queue de cheval qui était banal. C'était pas de risque particulier. Tức là mình có thể sử dụng cái đôi số cáo để thẳng hay để khảo sát chi tiết hơn cái hình ảnh của cái tùy ra và các cái rễ của chân người nó đi ra, giống như ở đây là mình thấy được đây là cái cho cáo bình thường khi mà khảo sát em thấy một cái bộ dạng không rõ ra là cơ quan cái tùy sống cái chân người như thế nào, nhưng mà khi mà mình sử dụng cái đôi số cáo thì mình thấy được rõ cái bộ dạng nào. Celle-là. Celle-là. Donc, quelles sont les anomalies que l'on va avoir au deuxième, troisième trimestre? C'est ce qu'on appelle les dysraphies ouvertes, c'est-à-dire le spina bifida, et des dysraphies fermées. Et là, il y en a un certain nombre. Bây giờ mình hỏi sang các cái tổn thương của cuộc sống thì nó có thể là thì nó không nhìn nhau rất nhiều, nhưng nó thể mở ra tức là cái đợt tay chạy của cuộc sống hoặc là cái tập ra nó không nhìn nhau rất nhiều, nhưng mà nó còn thể đánh. Alors, c'est des vieux clichés, et c'est volontaire parce que ça montre la difficulté que l'on peut avoir. Donc, vous voyez ici, lorsqu'on regarde, je ne sais pas si tu vois, vous voyez là ici, j'ai une perte de la peau, là, vous voyez, il manque quelque chose là-ci. Et puis, en frontal, les lames vertébrales, elles sont légèrement écartées. Elles ne sont pas droites, elles ne sont pas bien parallèles. Ça, c'est le premier élément. Comme au deuxième trimestre, comme au premier trimestre, j'ai été intrigué par une dilatation ventriculaire au niveau du col céphalique. Et effectivement, je suis tombé sur une dysraphie ouverte. Là, ça va être la clinique. Et vous voyez que les lames vertébrales sont ouvertes. Il n'y a pas le beau V habituel. Elles sont quasiment, ça fait un U et non pas un beau V. Les lames vertébrales sont écartées, qui donnent ça là. Et on voit ici le défect, ici. Donc c'est un spina sans ménagocèle. C'est-à-dire qu'il y a vraiment un trou. Il y avait un trou. Vậy là cái bất thường trên cái hình ảnh này là tôi biết là cái khu vực là cái mặt da đây, cái da đây là cái khu vực này trong là có một chỗ là nó phía không mất cái chỗ cái da đấy rồi trên cái hình ảnh ASEAN á, đây là hình ảnh ba cái phải là ASEAN có thể là có một cái chỗ phía ở đấy và thấy em thấy được cái hình ảnh của cái xương cuộc sống và hai cái mặt cuộc sống các bên kiểu V kiểu như bình thường đây cho nên thấy nó là ở dạng là kiểu và tức là hai cái mặt nám nó đẹp là thường là ra ngoài thì nó hợp ra xa nhau đi và đây cái hiện tại nào tự nên đây là một cái tập tương hợp không đến mà không kéo chen nhau thì có vì mà hạt bị chen nhau. Donc là, l'aspect classique avec la ménagocèle, donc vous voyez, il y a un trou
ici avec les méninges et la peau qui forment l'aspect classique que l'on disait en cocarde. Hein. Il y a l'orifice au niveau rachidien qui est recouvert par la peau, ou du moins les méninges, et ça donne ici le défect cutané, cet aspect caractéristique en cocarde, que ce soit sur le plan sagittal, axial ou frontal. Trong cái thể bộ điều cái thể nó nên chia sẻ này là cái việc hở của thân trên và có kem cái là có cái mang nặng tùy đi ra ngoài ở đây bây giờ này là cái cấu trúc của thân trên lôi ra ngoài trên thì nó khác là ở đây chia sẻ này cái bộ dạng có cái nặng đang cố gắng. Alors avec un petit peu de chance, on peut voir le passage du petit trou, hein, au niveau du canal médulaire qui va sortir par là. Vous voyez, là les lames, elles sont un peu écartées, vous voyez, elles sont légèrement écartées, mais elles n'ont pas l'aspect quelquefois très élargi que l'on voit dans les spina ouverts. Nếu mà bên may mắn thì mình có thể thấy khảo sát được rất là rõ tức là cái sự liên tục của từ các cái đề của trên lưng người đây từ phía trên cung thân thành đi vào trong cái tủ vì mang nặng thì cung phục ở đây trên cái hình ảnh mà cái hình ảnh xương khảo sát các nên sẽ thấy hai cái mặt đá của nó đi tách ra xa nhau nhưng mà không có rồng giống như cái đá cái xương mà trẻ đối độ sống. Donc voilà un autre exemple. Hein. Vous voyez, on voit le petit orifice, vous voyez les lames vertébrales qui sont écartées, le petit orifice ici, avec la méningocèle, et là elle était très basse, vous voyez, les pièces sacrées, là on est 4, 3, 2, 1, vous voyez, c'était au niveau de S1. Như vậy là ở đây là một cái kiểu của cuộc sống ở vùng xương cốt ở ngày ngày hôm nay là ảnh một ở đây thì mình thấy một cái độ kiểu ở đây hai cái mặt nám thì nó tách ra ra rộng ra ở đây có cái độ mở của cái hai cái mặt nám nên mình thấy cái tổ chức của gì nó nằm từ ở đây mở rất không. Donc là, c'est un survol des différentes formes de dysgraphie ouverte. Il y a des dysgraphies fermées. Une qui est relativement connue, c'est la diastématogénie, je le dis toujours en ralenti, qui consiste à une duplication de la moelle épinière. Les septum osseux, avec un septum osseux qui passe à l'intérieur, vous avez la moelle épinière qui est séparée en deux, avec un éperon osseux entre les deux. Souvent associé à des troubles neurologiques et souvent associé à des atteintes orthopédiques. Je vais vous montrer ce que ça donne en écho. Voilà, vous voyez les lames vertébrales qui sont écartées. Il y a un éperon osseux entre les deux. La moelle part des deux côtés. Et puis, au niveau cutané, souvent, lorsque les enfants naissent, il y a un aspect de poil comme ça. Là, c'est la forme typique de la diastématogénie. On peut le voir, on va y revenir dessus, on peut le voir très précocement, quelquefois. Vous voyez, là, c'est quasiment au premier trimestre. Vous voyez, on voit là, c'est les clichés qui sont un peu anciens. Vous voyez le rachis, et puis à l'intérieur, on a un point, ici, en plein milieu, un point d'ossification. Tout simplement, le développement du rachis et de la moelle épinière, c'est pas fait complètement, c'est un peu arrêté. La partie cutanée, tout le reste, c'est fini, mais au niveau de la moelle, il y a deux moelles, c'est pas fusionné, et il y a un éperon osseux entre les deux. Một cái bức thương hạt thuộc về tủy sống nên có thể thuộc cuộc sống và tủy sống nên có thể gặp ở đó là cái tật tùy trẻ thôi tức là về cuộc sống đó Voilà, là, un exemple. Voilà, vous voyez là ici, là, vous voyez là les deux lames qui sont écartées et on voit là qu'il y avait deux points d'ossification ici.
Alors une autre pathologie au niveau du rachis qui va inclure un certain nombre d'anomalies, mais pas nécessairement que du rachis, ce sont les kystes neuro-entériques. Alors, je passe sur la physiologie. Du point de vue l'aspect, voilà ce que ça donne. C'est que vous avez l'impression de trouver une masse anéchogène en regard du rachis, et en regard de cette petite zone hypoéchogène, le rachis est déformé, tout simplement parce que le développement s'est mal fait, et il y a à ce niveau-là ce qu'on appelle une hémivertèbre. Au lieu d'avoir l'empilement normal des vertèbres, il y a une hémivertèbre, le dos est désaxé, tout simplement parce qu'il y a une petite structure qui s'est installée à ce niveau-là dans le développement et qui entraîne une déformation du dos. Thì một cái tốt thư thạc của liên quan đến cuộc sống ở đây hỏi đây là ba cái nám nó bị buộc thì đây thì cô thấy học cái sang cái đây có nhưng đây nó cái nặng đó bên sẽ thấy đó là một cái dàn nám gì trọng lắm có ở ngay sạc rồi nhiều cái sự cuộc sống do cái cuộc sống của bạn thì nó hỏi một cái dàn nám hay nó sẽ đi diễn ra rồi đó ở đây và thấy cái cuộc sống thứ tư thấy được cả cái thống cả cái mặt lá hai cái cuộc sống Vous voyez, hein, l'aspect avec les hémivertèbres, les vertèbres en tête de papillon. Hein, lorsqu'on regarde l'axe général du dos, vous voyez une espèce d'angulation. Vous voyez, c'est pas harmonieux. Et ici, on voit, vous voyez, lorsqu'on voit les lames ici, elles sont régulières. Puis à partir de ce niveau-là, eh ben, il y en a une de plus de leur côté par rapport à l'autre. Như vậy đây là cái nặng cuộc sống tại nào và để tìm thấy là cái hôm nay là nó bên thương này ấm cuộc sống với cả cái mặt và cả cái sinh xương với răng thương như cái hôm nay này là nó mất cái tình hai con còn của cái thương của sự cuộc sống ở đây là cái da nó tận người cuộc sống hay nó tạo ra cái da nó thành bước và đấy nên ăn sáng cá nên thấy là cái hôm nay nhưng mà để nặng cái hôm nay là nó mất cái tình hai con của cái xương tương tác của cuộc sống thì nó kéo cái nhịp đập của cái cuộc sống từ hôm nay. Alors, là, j'avais mis une Doppler pour vous dire que la lésion peut être à tous les étages, mais ici, c'était une image qui était très haute dans le thorax, puisqu'ici, vous avez la crosse aortique, ici, vous avez la bête cave inférieure, l'aorte descendante, vous voyez, c'était très haut situé dans le thorax, hein, c'était pratiquement en arrière, pas tout à fait en arrière du cœur, mais presque. Parce que la bête cave est là, le cœur est là. Avec la déformation du rachis. Thì trong số trường hợp là cái nám nó bị buộc nó có thể lên rất cao ở phía tơ ngực và bên phía đây là tình mặt tụi dưới đây là ngoài đồng mặt tụi và đây là đồng mặt tụi xuống thì vậy là cái bộ nó nằm rất là cao ở đây và ngay khi đi chỉ tức là một cái bộ cái nám này mình thấy là cái nặng nó hoạt động nó đi dịu dàng nó thương đấy. Alors, dernière anomalie, grosse anomalie que l'on peut avoir au niveau du rachis, ce sont les dysostoses, c'est-à-dire que c'est la déformation complète de l'empilement au niveau, vertébral. Ça donne cet aspect-là, c'est-à-dire qu'on ne retrouve pas tous les éléments que l'on a habituels, que ce soit sur le plan axial ou sur le plan sagittal. Vous voyez, le dos, on ne retrouve pas les lames, on ne retrouve pas les corps vertébraux, c'est complètement désorganisé. Một cái tổn thương của tôi ở bên ngoài của cái xương cuộc sống đó là cái một lò tao xương của cuộc sống chúng ta thấy bên cạnh là cái cấu trúc đơn phương của xương cuộc sống nó âm mặt nám sắp xếp một cách đều đặn hai con cái xương cuộc sống ở những lò của cái con tạo thành một rất là dịu dàng vô tổ chức. Alors, quelle est la stratégie qu'il va falloir avoir lorsqu'on a une suspicion d'anomalie au niveau du dos? Au niveau du dépistage, faire ces coupes axiales, les coupes sagittales, voire frontales, bien les faire, qu'elles soient bien renseignées du point de vue iconographique, parce qu'il va falloir indiquer le niveau d'atteinte de la lésion.
niveau diagnostic, eh bien, il va falloir aller un tout petit peu plus loin pour rechercher s'il n'y a pas d'anomalie associée. Ces dossiers-là sont traités en stade multidisciplinaire. Il y aura un avis neuropédiatrie et la tomodensitométrie et l'IRM seront d'utilité pour que le neuropédiatre et voire le neurochirurgien puissent indiquer aux parents la gravité, la réparation possible, que ce soit une réparation anténatale, in utero, ou la réparation possible postnatale. Sau cái nền tảng thì về bất thường của cuộc sống của lớn của người mẹ đó thì phải để xa hơn, mình sẽ khảo sát thêm kiểm tra cái bất thường phù hợp kèm theo, và sau khi có một cái kết quả của cơ quan thì mình sẽ đưa hồ sơ đó lên để bộ điều lý liên quan, và trong đó nó phải từng ý kiến của bác sĩ là ngoài thân, ngoài nhí thân trên, và trong đó là sẽ sau đó mình sẽ đưa hồ sơ ba mẹ để xem thử cái mức độ cái từ cái bất thường của như thế nào, khả năng mổ sự điều trị thì bất thường này như thế nào, và mổ đó là sẽ là ở giai đoạn trước sinh ở trong tử cung hay là sẽ mổ sau khi sinh. Voilà. Pour le dos, est-ce qu'il y a quelques questions? Cái đứng lên gậy. Đấy, ở trên tin này xem. Hein? Ah ben, on va la voir. On va la voir. On va se réinstaller pour pouvoir... voilà, est-ce qu'il y a des questions là pour le rachis? Comme ça, vous avez tout compris? Nghe được thì nghe. Alors, il paraît qu'il y a une petite patiente qui est arrivée, alors on va en profiter.